Rồi hen, xin chào các anh em nha. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách để mà tìm kiếm bằng giọng nói ở trên cái ứng dụng CaView ha. Thì mình có tổng cộng là 3 cách tìm kiếm. Đầu tiên là em sẽ lướt qua cái chức năng thôi, rồi sau đó em sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em cái cách để tìm kiếm thế nào ha. Cách đầu tiên là mình nhấn vào cái icon tìm kiếm giọng nói nè, hoặc là mình nhấn trên cái nút vô lăng á, hoặc là mình nói là Hey Google nếu mà mình cài đặt trợ lý. Rồi thì bây giờ em sẽ thử cái cách đầu tiên cho anh em ha. Mình sẽ nói là mở nhạc, tên bài nhạc, hoặc là mở nhạc, tên ca sĩ. Có thể thêm CaView hay gì cũng được. Rồi bây giờ em sẽ nói thử nè. Mở nhạc hot TikTok. Được chứ, đang yêu cầu CaView mở hot TikTok. Đó, thì nó sẽ ra chỗ hot TikTok ha. Rồi sau đó mình lít vào mình nghe. Đó. Ở ngay màn hình đa nhiệm này nè, mình nói vẫn được nha. Đó. Tiếp theo đó là cái cách số 2 nha. Thì cách số 2 là mình nhấn vào cái icon start này. Rồi hen, thì mình sẽ hướng dẫn đến cách tìm kiếm số 2 ha. Cách tìm kiếm số 2 là mình nhấn vào cái ô search nè. Rồi nó hiện cái icon lên, mình sẽ bắt đầu nói. Ví dụ mình muốn tìm tấm lòng cửu long thì mình sẽ nói là tấm lòng cửu long vào đó. Rồi ví dụ mình thử cho các bạn xem ha. Bấm vào đây. Tấm lòng cửu long. Đó, thì nó sẽ ra chỗ này, mình chọn vào. Rồi mình lít nhạc lên nghe thôi. Đó, thì cái này nó có một cái nhược điểm là nếu mình xung quanh nó có tiếng ồn á thì nó cứ thu vô mic á. Thì mình sẽ có cách đó là mình nhấn vào cái nút icon bằng giọng nói hoặc là tìm kiếm giọng nói trên màn hình trên vô lăng á để mình chủ động ngắt. Rồi bây giờ mình sẽ ví dụ cho các bạn xem. Ví dụ mình tìm lại nhạc hot TikTok đi. Rồi nhạc hot TikTok. Rồi chủ động bấm vô đây nè. Đó. Để cho nó ngắt nè. Do cái mình bấm trễ nên là nó không ngắt được nè. Nó có thêm ơi động dù đi xa hãy nhớ gạo trắng nước nút tìm kiếm nè. Đó, vậy thôi. Rồi tiếp theo là cách số 3 ha. Rồi mình thoát cái chế độ này ra đi. Cái cách số 3 là mình sẽ nhấn vào cái nút search này một cái. Thì cái chỗ này nói chung là mình thấy nó vẫn còn chưa có tiện dụng lắm, ngoại trừ cái tìm kiếm giọng nói trên vô lăng thôi. Chỗ này thì chắc là mình sẽ sửa lại để cho nó tiện dụng hơn. Rồi cái chỗ này thì mình nhấn vào cái ô search nè, rồi mình nhấn vào cái icon giọng nói, thì nó phải trải qua 2 bước ha. Rồi mình sẽ nói cái tên bài hát mình muốn nghe. Rồi bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nè. Chờ anh về. Chờ anh về. Đó, thì nó sẽ ra bài nhạc nè, rồi mình lít vào mình xem. Đó. Thì trong 3 cách đó, thì cách tìm kiếm bằng trên vô lăng là cái cách tiện nhất. VIP dẫn đầu xu thế sinh lời. Sẽ cũng khó nhất. Rồi thì tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà setup tìm kiếm bằng giọng nói trên vô lăng ha. Thì ngay cả cái app thử nghiệm thì nó cũng sẽ, các bạn cũng sẽ có thể tìm kiếm trên vô lăng này, hoặc là tìm kiếm thông qua trợ lý Google á. Các bạn có thể nói là Hey Google mở nhạc chờ anh về chẳng hạn, thì nó sẽ mở cho các bạn ha. Rồi thì cách thiết lập nó nè, thì ở đây mình có chia sẻ trên cái group Facebook nè. Các bạn sẽ đọc cái bài viết này ha. Thì cài đặt trợ lý phát nhạc với CaView, thì vào Android Auto nè, rồi quản lý trợ lý kỹ thuật số. Một nhạc thì mình sẽ chọn là không có nhạc cung cấp mặc định, giống vậy ha. Còn ngôn ngữ trợ lý thì mình sẽ chọn là trợ lý của Google. Thì Google thì nó sẽ ưu tiên những cái ứng dụng của Google giống như là YouTube Music, nên mình sẽ
thay đổi cái tùy chọn này để cho nó chuyển qua cái ca view của mình ha. Rồi thì mình sẽ làm cho các bạn xem nè. Thì đầu tiên mình sẽ lấy điện thoại lên, thì mình vào Google Play á. Nếu mà các bạn không biết vào một Android Auto ở đâu, thì các bạn vào Google Play, các bạn gõ Android Auto một cái thì nó sẽ chuyển đến cái phần cài đặt của Android Auto nè. Rồi sau đó mình sẽ vào cái mục quản lý trợ lý kỹ thuật số, mình bấm vào đây. Rồi mình sẽ kéo xuống ha. Các trợ lý kỹ thuật số của Google nè, thì có thể là điện thoại của các bạn thì nó sẽ khác một tí á. Nhưng mà đại loại á, là mình sẽ tìm cái mục để mà mình chọn cái trợ lý Google hay là Gemini. Rồi thì cái này mình chọn Gemini nó vẫn ok nè, nhưng mà tùy vào cái máy của các bạn đó. Thì mình khuyến khích là các bạn nên chọn qua trợ lý của Google, rồi chọn đây cái rồi bấm chuyển nè, rồi bấm back trở lên nè. Rồi tiếp theo mình sẽ kiếm cái mục nhạc ha, hoặc là mình bấm tìm kiếm đây nè, mình chọn search cái từ nhạc một cái, rồi mình bấm vô đây đó. Thì mình để cho Google nó không ưu tiên YouTube thì mình sẽ chọn là không có nhạc cung cấp mặc định nè đó. Thì là xong rồi. Quay lại cái phần này. Thì mình sẽ bật cái mục tùy chỉnh cái trình đang chạy nè. Nếu mà các bạn đang xài nhiều cái ứng dụng nghe nhạc á, giống như là các bạn có Zing MP3 nè, các bạn có Spotify nè, thì các bạn có YouTube Music nè, thì các bạn nên tắt hết nó đi nè. Mình chỉ sử dụng cái ứng dụng CaView thôi, để Google nó ưu tiên cái CaView, để mình khi mình tìm kiếm thì nó sẽ mở lên luôn cho mình, thì mình khỏi phải nói. Ví dụ là mình nói là mình có nhiều ứng dụng thì mình phải nói chính xác cái từ CaView thì nó sẽ hơi khó phát âm cho các bạn, nên là mình nghĩ là nên mình sử dụng một cái app thôi, một vài cái app thôi. CaView để mình xem video, mình nghe nhạc có đủ rồi. Thì mình không nên xài thêm những cái khác, nó làm mình rối khi mình đang lái xe ha. Rồi mình sẽ kết hợp với lại Google Maps hoặc là Việt Maps nữa, để khi mà mình đi đường thì nó sẽ, mình vừa xem, mình có đang mở xem video thì cái Việt Maps nó cũng sẽ nhắc mình là đã đi rẽ trái rẽ phải, hay là tốc độ bao nhiêu, rồi có camera phạt nguội hay không ha. Rồi thì cái clip của mình tới đây là hết ha. Rồi cảm ơn các bạn đã lắng nghe ha.